Hello? Hello, and thank you for inviting me to speak here. Actually, that's not the thing that I'm going to talk about. Is actually the advantages of multiple punch research threads over the cork threads, and how we use them in the in the United Kingdom. So, as you can see, the punch thread is a thicker thread, so that means it has certain advantages. So it gives us a better fixation, so you get better strength. You get a good initial lift because of the ability for the thread to hold the tissues back much better. It induces greater collagenesis because there is more thread there, so that means that there is more collagen production during the whole thread. And also the thread will last longer in the skin, and it'll take longer for the thread to dissolve and be resorbed. Xin chào các bạn. Bây giờ thì tôi sẽ đầu tiên tôi sẽ xin nói về những cái ưu thế của chỉ gai đa hướng so với các loại chỉ gai trước đây. Thì chỉ gai đa hướng thì chúng ta sẽ có sợi chỉ gai dài hơn, dày hơn, và tuy nhiên là cái kích thước của canoin thì không thay đổi. Và chỉ gai đa hướng thì với kích thước dày hơn như vậy thì sẽ mang lại hiệu quả neo giữ tốt hơn, khả năng cố định tốt hơn, tăng sinh collagen nhiều hơn, và sợi chỉ dày thì cũng sẽ có thời gian hiệu quả tác động kéo dài hơn. And you can see here how every step of the thread will actually give very good fixation around it, and it comes in two sizes at 90G and 21G. The 21G thread is 0 size, and the 19G is 2, and the packing, of course, they come as 60 in every pack, and that's 6 in every folder. Và cấu trúc của sợi chỉ gai đa hướng này thì cho phép các mô xung quanh chìm vào những cái ổ khuyết ở bên trong sợi chỉ và tạo ra cái lực neo giữ tốt hơn. Chúng ta có hai cái loại canoin, đó là canoin 19 gauge và canoin 21 gauge. In the UK, cork threads have become were very difficult to start because there was a lot of misconception about how they're used. Và thực ra thì khi mà bắt đầu mới dùng cái loại sợi chỉ gai PDO này để cho việc nâng cơ thì chúng tôi đã gặp rất nhiều khó khăn bởi những cái sự hiểu lầm cũng như là chưa hiểu rõ trước đây về quan điểm về căng chỉ. Also, they were misrepresented as a lunchtime facelift, and I don't like to use facelift with any of my non-surgical treatments because when you speak about a facelift, everything else you say to your patient will be forgotten. The thing that they will remember is the word facelift, and of course you're not going to give them a facelift. So then they become disappointed. Và khi mà chúng ta thực hiện căng chỉ cho bệnh nhân thì chúng tôi đã dùng chỉ PDO này là một cái phương pháp điều trị không phẫu thuật để mang lại hiệu quả nâng cơ vùng mặt hiệu quả cho bệnh nhân, và điều này đã được chứng minh qua thời gian. This is a technique that we use to do a brow lift, and you can have the 3 insertion points, and I'll talk to you while this is happening. Đây là hình minh họa của chúng ta căng chỉ để nâng cung mày, và với kỹ thuật này thì tôi sử dụng 3 điểm vào. So we have 3 insertion points in this situation. One is in the mid-papillary line, and one is medial to it, and one is lateral to it. Với 3 điểm vào này thì chúng ta sẽ có 3 đường đi sợi chỉ. Đường thứ nhất là đi qua đường giữa đồng tử, và đường thứ hai là đi qua góc, đường thứ hai và đường thứ ba là những đường thẳng đi qua góc mắt trong và góc mắt ngoài. And you can use more than one thread from each insertion point to get the lifting effect that you require on the shape of the brow. Và để đạt được hiệu quả tốt hơn thì ở mỗi điểm vào này chúng ta có thể dùng nhiều hơn một sợi chỉ. And this is another a result that we got. It's a natural result. It's subtle, and there's no downtime. There may be some swelling, especially along the line of the actual thread. And to do the brow lift, don't use you use only the 21 gauge, not the 19. And don't try to overlift it because it looks unnatural. Và với kỹ thuật này thì chúng ta sẽ tạo nên một hiệu ứng nâng cung mày một cách tự nhiên, và bệnh nhân hầu như không cần thời gian nghỉ dưỡng. Về tác dụng không mong muốn thì ngay sau khi làm, một vài bệnh nhân có thể có những hiện tượng là sưng nề và phù nề đỏ nhẹ, hoặc thậm chí là hiện tượng trơn dọc theo sợi chỉ, nhưng mà những cái tác dụng này thì mất đi rất nhanh. Another technique is to just use one entry point, and from that entry point to go to 3 different directions or even 4.
If you use one entry point, you get less downtime and less entry points, means when you finish the treatment. And I also like to have toxin treatment before I do these treatments, because if we relax the muscles that depress the brows and then we lift the brow, we get a much better result. Kỹ thuật nâng cung mày tôi còn sử dụng một kỹ thuật khác, đó là chỉ sử dụng một điểm vào, và một điểm vào này sẽ đi đến cái 3 cái đường ở giữa đường đồng tử và ở góc mắt trong và góc mắt ngoài. Khi mà chúng ta sử dụng một điểm vào thì sẽ có ít tác dụng không mong muốn hơn. Bệnh nhân hầu như không cần thời gian nghỉ dưỡng. Và thường thì tôi kết hợp với cả toxin tiêm ở vùng mắt để nâng hiệu quả, vì toxin sẽ tác động lên những cái cơ mà có tác dụng hạ cung lông mày xuống, và khi mà chúng ta làm thế thì sẽ nâng được hiệu quả tác động điều trị của cả toxin và nâng chỉ. And this is before and after, and I don't mind my patients having makeup after the treatment, because we only have 2 entry points on the top, and as long as they avoid putting the makeup in those entry points, they can put makeup on the rest of the face and they go out looking good. Và với kỹ thuật chỉ một điểm vào thì bệnh nhân ngay sau khi làm vẫn có thể make up được, chỉ cần trừ tránh cái vùng đường điểm vào trực tiếp của sợi chỉ, và bệnh nhân sẽ trở về mà hầu như là không ai phát hiện ra là cô ấy vừa tiến hành một thủ thuật căng. It's another result before and after. It's quite subtle, you see. Another reason we use the brow lift technique is not just to lift the brow, but you can see how it can really affect a heavy top lid here. By lifting the brow, we're actually having an upper lid lift as well, which is quite a nice result for patients, because a lot of men don't want to have a curved brow. However, if they have a heavy lid, it will help. Và có một cái tác dụng khác, đó là chúng ta khi tiến hành căng chỉ ở vùng này thì không chỉ có tác dụng nâng cung mày mà còn có tác dụng với cả cái hiện tượng mà sụp mi trên, và những cái tác dụng này sẽ rất là nhẹ nhàng và tự nhiên mà không gây hiện tượng bị over. Và tôi cũng không muốn sử dụng căng chỉ ở cung mày và mắt một cách quá nhiều để tạo nên hiện tượng mắt cáo. So for the facelifting, for the cheek, our insertion point is in front of the hairline, above the zygomatic bone. The tip of the thread is just beyond the nasolabial line. Oops. Very quickly. Go back again. And you can use 2 or 3 threads per insertion point. And I always like to show my patient the treated side. I always treat one side of the face and then show them. Because if you treat both sides of the face, by the time they go out, they've forgotten what they looked like before when they came in. If you do half the face and show them, it's always wow, it's an amazing thing for them to see. Đây là cái hình ảnh minh họa căng chỉ vùng rãnh mũi má. Vùng rãnh mũi má thì chúng ta sẽ đi điểm vào ở phía ngay trên xương gò má ở gần đường chân tóc, và cái điểm treo sẽ là điểm ngay vượt qua cái rãnh mũi má. For the marionette line, of course, insertion point can be just in front of the ear. You can use 29 or 19 gauge threads, and the tip of the thread again placed just beyond the marionette line. Và với đường marionette thì chúng ta cũng sử dụng kim canin 21 hoặc 19, và chúng ta sẽ đi chỉ ở ngay phía điểm treo sẽ là ngay phía trước của tai, và cái điểm kết thúc của chỉ sẽ là ngay cái điểm mà ngay vượt qua đường marionette. For the jawline, our insertion point is above the zygomatic bone again, in front of the hairline, and the tip of the thread is placed just beyond the jawline. Và đối với tạo hình đường viền hàm thì điểm vào sẽ tương tự như tạo hình của rãnh mũi má, và chúng ta sẽ đi chỉ từ phía trên của cung gò má đến phía dưới đường viền hàm. When I do my training, I always use a 21 gauge thread, and one thing I like to do with my delegates is to do this sort of five thread technique, and I crisscross my threads. I go from my top of my zygomatic bone to the lower part of the nasolabial fold, then from the ear point to the top part of the nasolabial fold, then again from the top again I go right down to the bottom of the marionette, and from the ear to the top of the marionette. So I'm crisscrossing my threads, and again from the zygomatic bone all the way down to the jaw.
And I find that with these 5 threads, I get a really nice lift, and it's really nice for my delegates because they see a good result with 5 threads on each side, and it's easy to do. Với kỹ thuật nâng rãnh mũi má vào đường marionette thì tôi thường sử dụng 5 sợi chỉ như quý vị có thể nhìn thấy. Thì chúng ta sẽ phân chia các sợi chỉ này ở phía đầu, phía trên và phía dưới của đường rãnh mũi má cũng như đường marionette. Thì cách đi sợi chỉ 5 sợi và phân chia vào các cái điểm lực tác động khác nhau như thế này sẽ mang lại hiệu quả nâng tốt nhất cho bệnh nhân. Also, when I do my facelift, like with the brow, I like to pre-treat my patients with botulinum toxin because then I relax my platysma bands and my platysma muscles, so I get a better lift. Tôi thường kết hợp tiêm botulinum toxin trước khi tiến hành căng chỉ và đặc biệt là những cái vùng mà cơ hạ môi dưới đường viền hàm và cơ bám da cổ. So, when you're starting out with threads, try to consider gaining experience with the cork threads before you go to the N-fix thread. It's slightly easier to use. Then progress to 21 gauge receiver threads. Then, when confident, move up to the 19 gauge. The 19 gauge thread is a lot more difficult to go through tissues, of course. So when you're starting out, it's better to start with the 21 gauge. The 19 gauge, you can get better results though. And good local anesthesia is required, of course. Và tôi muốn chia sẻ với các bạn một số kinh nghiệm là trước khi tiến hành dùng chỉ 21 gauge thì chúng ta nên tiến hành với các cái chỉ gai khác trước để lấy kinh nghiệm, và sau đó khi chúng ta quen rồi thì sẽ chuyển sang chỉ 19G, vì đây là cái chỉ mà sẽ có cái kháng lực cao hơn và chúng ta cần phải gây tê tại chỗ cho bệnh nhân trước khi tiến hành căng chỉ. So we have to have good local anesthetic, then use the left hand to palpate and guide your insertion. Apply firm pressure at the tip of the cannula to make sure it's properly anchored, and then elevate the tissues while withdrawing the cannula. It's quite important here, you can see, to pull the thread back a bit to make sure that it has engaged before you start moving the tissues and removing the cannula, because then you're certain that the tip has engaged. That's really important to remember when you're doing that. Và khi chúng ta tiến hành căng chỉ thì sau khi gây tê, chúng ta đi canuyên vào, chúng ta sẽ sử dụng tay trái của chúng ta để tiến hành dò đường xem sợi chỉ đã đi đúng lớp chưa, và chúng ta sẽ tiến hành ấn một cách nhẹ nhàng trên canuyên để đảm bảo là cái sợi chỉ đã được neo giữ vào mô, và cuối cùng là chúng ta sẽ nâng cái mô cần neo giữ lên ở thao tác cuối cùng để đảm bảo cái hiệu quả kéo được một cách tốt nhất. When you're cutting the thread, make sure you go back by about 1 centimeter so that when you cut the thread, the end of the thread is not protruding through the skin. Và khi cắt chỉ thì chúng ta cần phải lùi ra lại phía sau một chút, khoảng 1 cm để đảm bảo rằng sau khi cắt thì sợi chỉ sẽ hoàn toàn chìm vào bên trong mà không bị lồi ra ngoài. The same with the preauricular area. Areas of resistance can be from facial ligaments or previous facelifting surgery or even previous thread treatments. Và đây là hình ảnh minh họa ở một số vùng da khi mà chúng ta đi thì sẽ có kháng lực nhất định. Kháng lực này thì có thể gây nên bởi các cái dây chằng của da hoặc là bệnh nhân đã có những cái phẫu thuật ở trước đó. Same things as before, but remember with threads, don't pull the cannula back before you're ready to remove it at the end. So if you find a bit of resistance, don't try to come back and change direction, because if you do that, you will engage the thread and then you will not be able to get the full length of the thread. Và khi chúng ta gặp những cái kháng trở này thì chúng ta có thể sử dụng một số kỹ thuật như là chúng ta xoay nhẹ canuyên và dùng tay trái để thăm dò đường đi của canuyên, chứ chúng ta tuyệt đối không rút canuyên lại trước khi mà chúng ta đã tiến hành căng chỉ xong và tiến hành rút canuyên ra ngoài. Thì chúng ta sẽ không rút canuyên trong quá trình chúng ta đang tiến hành đi vào căng chỉ. And again, make sure you're pushing back a bit so that you don't leave the end of the thread coming out. Và tôi xin nhắc lại là khi tiến hành cắt chỉ thì chúng ta cần phải dùng kéo để đẩy mô lại phía sau khoảng 1 cm để khi cắt xong thì chỉ không bị hở lộ ra ngoài. A few results. This is all for the forehead and combined with botulinum toxin as well. Đây là những hình ảnh mà tôi tiến hành căng chỉ của bệnh nhân và kết hợp với tiêm toxin ở vùng trán. And as a result, this is with a 19 gauge recessed PDO threads, facelifting.
Đây là hình ảnh minh họa khi chúng ta tiến hành căng chỉ sử dụng canvin 19G. You see how you get a really nice result both with the marionette line, with the jowl and the nasolabial fold. But also quite interesting is that you also get this sort of softening of this depression that you have in the posterior cheek because you're repositioning the tissues back. Và với bệnh nhân này thì cải thiện cả đường viền hàm, rãnh mũi má và đường marionette, và cấu trúc chung của khuôn mặt của bệnh nhân đã được thay đổi vì tất cả các cái cấu trúc lỏng lẻo đã được kéo lên. Another side. And another one. Again, that's with the 19 gauge recessed PDO threads. Đây là những hình ảnh khác chúng ta sử dụng chỉ với canvin 19G. What's really interesting, of course, is that this is your before picture, this is your immediately after, but 4 weeks later, you get a further improvement, and that's due to the stimulation of collagen in the skin and the tightening that you get post-operatively. Có một điều thú vị nữa là hiệu quả của bệnh nhân 4 tuần sau khi căng chỉ thậm chí còn nhiều hơn so với ngay sau khi căng chỉ. Đấy, hiệu quả này có được nhờ sự tác động tăng sinh collagen và các thành phần xơ khác ở vùng mặt sẽ làm săn chắc gương mặt hơn, và hiệu quả này sẽ thấy rõ dần theo thời gian. Một thời gian sau khi căng chỉ thì bệnh nhân sẽ càng thấy sự cải thiện rõ ràng hơn. This is a colleague of mine, Dr. Terry Long, in Harley Street in London. So another nice result. So the recessed PDO threads are easy to use and give better results than the previous PDO threads, and also the bidirectional cone structure that I was using before. So it's an improved thread, the recessed thread. Và đây là một bác sĩ ở London thì cũng cho rằng là khi mà sử dụng cái chỉ PDO này của chúng tôi thì sẽ có tác dụng hiệu quả tốt hơn những cái chỉ gai hình nón và những chỉ gai đa hướng truyền thống. I'll just go back one interesting thing is you see how in the tear trough area, without treating that area, when you do the thread lift, you actually improve the tear trough as well, which is quite a good thing to mention. Thank you very much. Tôi muốn lưu ý một chút là khi mà chúng ta kéo rãnh mũi má lên thì đồng thời cũng sẽ có hiệu quả với cả cái vùng tear trough, thì đây là một hiệu quả rất tốt của việc căng chỉ. Cảm ơn các bạn đã lắng nghe.